như tiêu đề thì mình sẽ dẫn mọi người đi một ngày ở Sài Gòn, mà ở Hà Nội chắc chắn là không có. Thế đến tầm chiều khi mà tắt nắng thì thời tiết ở Sài Gòn sẽ dễ chịu hơn nhiều, cho nên là không có mua được phong để theo. Đây, hôm nay đến thì mình sẽ lấy chiếc máy ảnh này. Mình nghĩ rằng là trong cuộc sống hiện đại, việc hai vợ chồng tin tưởng cũng như là tôn trọng cái sở thích của nhau ấy, nó rất là quan trọng luôn. Có được tình yêu rất to lớn. Ngày xưa nếu mà đưa Cam đi học ấy, thì khoảng tầm 8 giờ 15 mới về được đến nhà để đi tập. 7 giờ thì xe đã đón Cam rồi, cho nên là đưa Cam xuống xe buýt, sau đó thì lên trên tầng tiện ích để tập luôn. Với cái nhu cầu của mình ấy, thì mình thấy rằng là tập ở phòng gym chung cư thì mình thấy rất là đủ và ok rồi. Cái bể bơi chung cư mình thì trông rất là đẹp, và xung quanh thì cây cối, xong rồi bầu trời xanh nhìn rất là đã. Nhưng mà nó có bị đúng một cái nhược điểm là cái nước nó rất là lạnh. Cho nên là lúc nào mà muốn bơi mà xuống nước mà không bị lạnh ấy, thì bơi tầm trưa thì là ok. Xin cảm ơn. Ok, như vậy là mình đã kết thúc một tiếng tập tay vai. Ở buổi sáng thì mọi người có thắc mắc là mình đang uống cái gì không? Hết whey với cả pre-workout từ khá là lâu rồi, mình cũng lười chưa mua lại. Pre-workout thì bây giờ là mình thay bằng cà phê, nhưng buổi sáng mọi người thấy là mình chiết một ly espresso, sau đấy thì mình pha ra americano ấy. Uống nó vừa tỉnh táo này, vừa ngon này, vừa không có calo này. Khi mà có caffeine trong người nó cũng sẽ giúp mình tập khỏe hơn nữa. Ngày hôm nay thì là một ngày mà mình khá là rảnh. Như tiêu đề thì mình sẽ dẫn mọi người đi một ngày ở Sài Gòn. Bây giờ thì mình sẽ về tắm rửa chuẩn bị, sau rồi thì chúng ta đi ăn sáng nhé. Một vài những cái đôi giày mà mình hay đi, giày của mình với cả giày của Cam, mang xuống ngay dưới nhà để đi giặt. Sẽ đi ăn một cái món ăn mà ở Hà Nội chắc chắn là không có. Món này thì bọn mình đã từng quay vlog rồi. Khi mà ăn sáng một cái món ăn gì đó ở trong miền Nam, trong Sài Gòn thì mình sẽ nghĩ ngay đến món ăn này. Sáng ngày hôm nay thì chúng ta đi ăn hủ tiếu mì gà cá nhá. Nước dùng của món này thì sẽ được nấu từ thịt cá lóc hay còn gọi là cá quả mọi người, và nước luộc gà ta. Thịt cá thì đã được lọc rất là kỹ rồi cho nên là sẽ không có xương và không hề có vị tanh luôn. Nước dùng thì sẽ hơi thiên ngọt một chút và sẽ thơm vị hành phi. Món này ăn kèm với cả bánh pate xô giống như kiểu phở ăn kèm với cả quẩy mọi người. Vỏ bánh thì giòn ngàn lớp và không hề có men cho nên là sẽ không bị đầy bụng đâu. Ở bên trong thì là nhân thịt mặn, sợi mì trứng tươi và ăn rất là dai. Nếu có dịp tới thành phố Hồ Chí Minh thì mọi người thử món ăn này nhé. Rất là ngon luôn mọi người ạ. Đây, Hà Ký mì già. Từ ngày vào Sài Gòn ấy, bọn mình thích món này cực kỳ. Thời tiết Sài Gòn thời gian này vào những cái thời điểm như là sáng trưa hay là buổi trưa hay là đầu giờ chiều thì rất là nóng. Có những hôm lên tận 36, 37 độ. Và nếu như là đi đâu thì mọi người nhớ là phải mặc cái áo nó dày dày một chút để mà có thể che nắng nha. Nhưng bù lại mọi người có thể nhìn thấy ở trên hình thì khi mà trời nắng này, trời trong xanh và mây trắng ấy thì quay lên hình nó sẽ rất là đẹp. Trông mây, trông trời cứ như là bầu trời ghép ấy. Mình sẽ dẫn mọi người tới một quán cà phê này. Quán cà phê này thì mình cũng chưa ngồi bao giờ và mình cũng tình cờ xem được nó trên YouTube. Nó sẽ thiên về đồ uống nhiều hơn là thiên về một cái địa điểm đẹp để mà chụp ảnh. Đợt này thì mình đang uống cái loại hạt mà ở ngoài Hà Nội có gửi vào cho mình một quán có tên là Green Bean Coffee ở ngay Lý Nam Đế, cũng rất là ok. Nhưng mà mình cũng muốn là thử thêm nhiều cái loại hạt mới cho nên là mình sẽ dẫn mọi người qua cửa hàng này. Cửa hàng này thì nó ở ngay trên đường Nguyễn Thị Minh Khai thôi. Cái tiệm cà phê đấy thì nó sẽ nằm ở trong một cái hẻm trên đường Nguyễn Thị Minh Khai.
phố này thì quá là khó đỗ xe. Có một điều sau 5 năm mình ở Sài Gòn mà mình thấy rằng là ở Sài Gòn gửi xe ô tô rất là khó mọi người ạ. Ở Hà Nội gửi xe ô tô thì sẽ dễ hơn, nhưng mà hầu như là những cái bãi đó đều là những cái bãi đỗ xe tự phát, là mọi người có thể đỗ được và người ta sẽ thu mọi người tiền, những cái cá nhân người ta mở lên thôi, sau đó người ta cũng sẽ thu mọi người tiền, ít nhiều là mọi người vẫn sẽ đỗ được. Còn ở trong thành phố Hồ Chí Minh ấy thì sẽ được quy hoạch quy củ hơn. Những cái địa điểm nổi tiếng ví dụ như là công viên Tao Đàn, nhà thờ Tân Định hay là chợ Bến Thành thì thường là sẽ có bãi đỗ xe và sẽ sử dụng app My Parking để mà chúng ta trả tiền. Cứ 1 tiếng là 25.000, rất là xanh chín, rất là rõ ràng và mình cũng thích như vậy hơn. Tuy nhiên thì những cái khu vực lân cận ấy, thì mình thấy rằng là cái bãi đỗ xe nó khá là ít. Nếu mà mọi người muốn gửi xe thì mọi người phải thường gửi xe trong trung tâm thương mại hay là trong các cái tòa nhà văn phòng. Đấy cũng chính là những cái ưu nhược điểm mà mình nhìn thấy được sau những năm mà mình lái xe tại thành phố Hồ Chí Minh. Chú ơi, chú cho con hỏi mình có nhận trông xe không chú? Mình có nhận trông xe không chú? Anh đi đâu lâu? Con đi ra bên Nguyễn Thị Minh Khai khoảng tầm 30 phút thôi ạ. Vâng, con cảm ơn chú. Dạ, con cảm ơn chú ạ. Tuyệt vời. Cho con để tầm 30 phút nha. Ok, mình đã để được xe ở đây rồi mọi người. Ngay đối diện Thảo Cầm Viên luôn. Và bây giờ thì mình sẽ đi bộ khoảng tầm 200-300 mét thôi. Đây là đường Nguyễn Bỉnh Khiêm. Còn bên này là Thảo Cầm Viên đấy mọi người. Đây là cổng chính của Thảo Cầm Viên luôn. Bây giờ đang là tầm gần trưa rồi, nắng lắm, nóng lắm. Nhưng mà nó vẫn thoáng. Còn nó rất là khác với cả cái nóng ở ngoài Hà Nội. Cái nóng ở ngoài Hà Nội thì nó sẽ oi bức và nó không thoáng, nó không có gió. Nói chung là nơi nào thì nó cũng nóng thôi. Nhưng mà cứ đến tầm chiều khi mà tắt nắng thì thời tiết ở Sài Gòn thì sẽ dễ chịu hơn nhiều. Sau lưng mình, các anh chị dân văn phòng đi ra ăn trưa. Mình thì không có trải nghiệm đi làm văn phòng từ xưa đến nay. Hẻm 12 Nguyễn Thị Minh Khai. Ở đây đang làm đường thì phải. Cái quán cà phê đó tên là Yellow Cup thì nó cũng ngay đây thôi. Cảm ơn anh ạ. Vâng ạ. Cà phê rất ngon, vị dễ uống, vừa phải. Nhưng mà hình như là họ không có bán hạt thì phải. Tại sao là lúc đầu mình đọc kiểu gì lại có bán cả hạt nhỉ? Hay là do mình nhìn không kỹ ta? Ok, nhưng mà mình đã uống được một ly cappuccino rất là ngon rồi. Bây giờ thì mình sẽ đi mua cho mẹ theo một cái cốc ở trong Sài Gòn Center. Sau đó thì mình sẽ đi lấy một cái món đồ này mà vợ chồng mình đã suy nghĩ khá là lâu. Và cuối cùng bọn mình đã quyết định là bọn mình sẽ đầu tư nó. Đây bây giờ mình sẽ vào trong Typo để mua cho mẹ heo cái ly ở trong đấy. Heo đang muốn mình mua cho mẹ heo cái ly này nhưng mà nó không có hình. Thì đợt trước là bên Christmas bên quận 7 mình có thấy, nhưng mà ở đây đang thấy không có cái màu đó. Vẻ như là ở đây hết. Em sợ là để em check thử lại nha anh. Nếu mà trong trường hợp hết thì em xem thử ở Christmas có không nhá. Dạ rồi. Cảm ơn em. Rất là tiếc là cái màu mà mẹ heo thích là có màu hồng đấy, thì có những cái cơ sở ở Christian Mall hay là ở Vạn Hạnh Mall thì họ đều đã hết, cho nên là không có mua được cho mẹ heo. Và bây giờ thì mình sẽ qua Vicom Đồng Khởi. Đây, hôm nay đến thì mình sẽ lấy chiếc máy ảnh này A7C2. Cái lens hôm nay mình lấy sẽ là cái lens 2470 f2.8 G Master này. Cái 2470 này thì đúng là nó gọn và cầm đi thì nó sẽ tiện lợi hơn, nhưng mà mình nhiều khi mình muốn quay cận hơn ấy, cho nên là mình muốn lấy cái tiêu cự nó lên tới 70. Rồi bây giờ mình đi check cái combo của mình ha.
ra đây sẽ là một món quà sinh nhật mà mẹ heo định tặng cho mình vào đúng dịp sinh nhật cơ. Mẹ heo định bí mật tặng mình một chiếc flying cam. Cái flying cam để có mẹ heo thì mẹ heo đặt bộ full combo thì chưa có, cho nên là hôm sinh nhật của mình thì mẹ heo không có tặng được. Thế là hai vợ chồng mình ngồi nói chuyện với nhau, bảo là bây giờ thực sự là mình đang cần một cái flying cam hay là mình cần một cái bộ máy ảnh cơ nó thật sự tốt hơn nữa so với những cái máy ảnh cơ mà bọn mình đang có. Trước đây thì bọn mình chỉ sử dụng máy ảnh crop thôi, cho nên là hai vợ chồng mình mới ngồi phân vân mãi, tính toán mãi, và cuối cùng là bọn mình quyết định là bọn mình sẽ lấy bộ máy ảnh này. Mẹ heo quyết định là sẽ tặng mình thêm một cái bộ máy ảnh. Hôm nay thì mình chỉ qua để mà mình lấy thôi. Đầu tháng thì mẹ heo đã tặng mình một cái đồng hồ thì mình thấy cũng rất là thích rồi, tại vì là đấy là món quà mà kiểu như là mình cũng muốn có. Bảo mẹ heo là thôi nhé, đừng có tặng thêm gì nhé, nhưng mà mẹ heo vẫn muốn tặng mình. Qua vlog này thì cũng muốn gửi lời cảm ơn đến vợ tôi rất là nhiều. Hai vợ chồng mình đấy sẽ có những cái ngày riêng của mình và mình thích đi đâu thì mình đi, hoặc là cũng giống như mẹ Loan cũng thế thôi, sẽ có những ngày mà mẹ Loan sẽ một mình và mẹ Loan làm những việc mà mẹ Loan thích. Mình nghĩ rằng là trong cuộc sống hiện tại, việc hai vợ chồng tin tưởng cũng như là tôn trọng cái sở thích của nhau ấy, nó rất là quan trọng luôn, và nó cũng góp phần rất lớn để mà tạo nên một gia đình mình nghĩ rằng là yên ấm và hạnh phúc. Ở đó thì cái sự tin tưởng thì nó sẽ được củng cố. Bên cạnh đấy thì bản thân mình sẽ không bị cảm thấy những cái cảm giác như là bị gò bó, bị ai lúc nào cũng kiểu kiểm soát theo dõi. Thì mình nghĩ rằng là cái mối quan hệ vợ chồng nó sẽ càng trở nên cởi mở và lại càng hạnh phúc hơn. Từ ngày mà vợ chồng mình vào Sài Gòn ấy thì cái tình cảm gia đình của hai vợ chồng mình nó lại được tăng thêm một bậc. Mọi người biết tại sao không? Tại vì là ngày xưa khi ở Hà Nội ấy, thì sẽ vẫn có ở gần gia đình hai bên này, rồi có bạn bè thân thiết lâu năm xung quanh này, xong rồi có kiểu công việc cửa hàng những thứ ở đó. Nhưng mà từ ngày mà cả gia đình mình quyết định vào Sài Gòn thì khi mà vợ chồng mình vào Sài Gòn thì vợ chồng mình đâu có quen ai đâu, chỉ có đúng gia đình 3 người là 4 người. Thời điểm đấy là 4 người là có vợ chồng mình, có Cam và có Chun thôi. Cho nên là khi mà chuyển đến một nơi xa thì rõ ràng là cái điểm tựa duy nhất là những cái người thân trong gia đình của mình như thế. Cho nên là mình thấy rằng là sau cái lần mà chuyển vào Sài Gòn cách đây 5 năm thì cái tình cảm vợ chồng của hai vợ chồng mình nó gắn kết hơn, và nó trở thành cái chỗ dựa nó vững chắc hơn nhiều bậc luôn ấy, chứ không phải là một bậc đâu. Cho nên là cái quyết định mà chuyển vào Sài Gòn thì đến thời điểm hiện tại thì vợ chồng mình cảm thấy nó rất là đúng đắn. Bọn mình vào Sài Gòn tính đến bây giờ là cũng đã được gần 5 năm rồi, và khi mà vào đây thì bọn mình đã bắt đầu quen thuộc hơn cuộc sống trong này, cách sinh hoạt, nếp sống của người dân ở trong miền Nam, rồi khí hậu, rồi thời tiết, rồi món ăn, tất cả mọi thứ thì bọn mình cảm thấy rất là hợp, và bọn mình rất là tận hưởng cái cảm giác mà khi mà bọn mình chuyển vào trong thành phố Hồ Chí Minh. Thật ra đúng cái đợt mà vợ chồng mình chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh cũng là một trong những cái đợt mà nó có rất là nhiều biến động. Sài Gòn thì vốn dĩ là một nơi quá là sôi động đi, nhưng mà năm 2020 bọn mình chuyển vào thì đúng là cái thời điểm mà dịch Covid-19 nó bùng lên. Xong rồi bọn mình được tháng 3, tháng 4 năm 2020 mua nhà. Sau đấy thì vừa phải sửa, vừa phải tránh dịch lockdown ngoài Hà Nội. Chính thức chuyển vào đây là tháng 8 năm 2020. Sau đó thì cứ nghĩ mọi chuyện là dịch nó đã êm rồi đúng không? Xong rồi bắt đầu năm 2021, trời ơi, dịch nó căng thẳng hơn rất là nhiều. Đặc biệt là thời điểm đấy là Sài Gòn lockdown này. Rồi bọn mình muốn mua kiểu mớ rau, miếng thịt ở nhà thôi cũng rất là khó. Bản thân mình cũng bị Covid tới tận 3 lần, cũng rất là mệt. Xong rồi bọn mình vẫn nhớ là những hôm mà kiểu như xếp hàng đêm ở dưới siêu thị, ở dưới chung cư để mà kiểu có thịt một cái là sẽ phải mua theo suất. Bọn mình sẽ được phát một cái phiếu, và trong một tuần thì sẽ có khoảng tầm 2 ngày đúng một cái thứ đấy là cái tháp mà mình ở được xuống để mà mua thịt, mua rau thì xuống để xếp hàng. Rồi dần dần thì mình thấy là Sài Gòn phục hồi lại khá là nhanh. Tất nhiên thì mình cũng thấy rằng là trong những cái năm vừa qua thì kinh tế nó cũng khá là khó khăn. Xung quanh mình bạn bè rồi mọi người mình biết rằng là cũng có rất là nhiều những cái trường hợp mà mọi người cũng gặp những cái trắc trở hơn trước đây rất là nhiều. Nhưng mà mình nghĩ rằng là rồi dần dần thì mọi thứ nó sẽ ổn lại thôi. Biết đâu chính những cái trắc trở đó nó sẽ trở thành một cái cơ hội mới, một cái đường đi mới để mà sau này cuộc sống của chúng ta tốt hơn thì sao, đúng không nào? Không ai nói trước được điều gì cả. Bây giờ thì sau khi mà lấy máy ảnh ở Vincom xong thì mình vẫn quyết định là mình sẽ đi sang Christian Mall ở bên quận 7, tại vì mình vẫn đang có thời gian. Mình nghĩ là sẽ kịp để về đón Cam. Thì mình vẫn muốn qua tận nơi để mình xem là ở Typo ở bên quận 7 còn cái ly đó cho mẹ heo hay không. Mặc dù là lúc ở Sài Gòn Central là mình đã nhờ các bạn ở đó là check cho mình các chi nhánh, thì các bạn ấy cũng bảo là bọn em hết sạch cái mẫu đấy rồi, nhưng mà mình vẫn muốn. Bây giờ mình đang ở Christian Mall bên quận 7 và mình nghĩ rằng là cái cốc này nó sẽ có ở đây nhá. Mình nghĩ rằng là nó sẽ có biệt tầng 2. Mình không nhầm cái đấy nó ở tầng 2 hay là tầng 3 cả. Đây, Typo đây là ở tầng 2 của Christian Mall. Ở trước thì vợ chồng mình đã thấy cái ly đấy ở đây. Em ơi,
Anh đang tìm cái cốc này màu hồng trơn ấy, mình còn không? Để em tìm con xem luôn. Đúng rồi. Lúc nãy các bạn, anh có nhờ các bạn gọi sang ấy, nhưng mà các bạn bảo hết rồi, nhưng mà thôi anh tiện đường anh cứ qua. Hết rồi mọi người ạ. Và các bạn ấy cũng đã rất là cố gắng để tìm, thì mình không cam lòng là về tay không ấy, cho nên là mình quyết định là mình sẽ lấy cái này. Và cái này thì sẽ uống trực tiếp, và thường là mẹ heo khi mà đánh son uống trực tiếp nó hay dính cái son lên đây này, cho nên là mẹ heo thích cái của ống hút hơn. Hình như ở trước nó cũng có cả cái màu xanh nhạt này đúng không em? Màu xanh nhạt đấy thì còn à? Ok, để xuống đấy cho em. Đấy, lúc nãy mẹ heo thì có hỏi mình cái màu xanh nhạt này, thì ở bên này họ vẫn còn cái màu xanh nhạt này, thì mình chắc là mình sẽ lựa cái nào mà nó đỡ bị xước nhất. Vẫn có ống hút nha. Mình sẽ bonus thêm cho hắn một quyển sổ màu hồng nữa. Không uổng công. Đi cũng khá xa đấy. Bây giờ thì mình sẽ về lại quận 2 để đi đón Cam thôi. Còn 45 phút nữa thì Cam tan, chắc là đi từ đây về đấy cũng phải tầm đó. Cam đang muốn qua công viên bờ sông chỗ trong ấy kìa. Siêu nắng. Vui. Vừa nắng vừa gió vừa vui. Công viên bờ sông ấy thì sẽ có rất là nhiều hoạt động. Đằng sau mình ấy là cầu Ba Son đấy mọi người. Chỗ đấy thì mọi người chơi pickleball này, hay mọi người cắm trại, hay mọi người chạy bộ rất là đông. Ở đây thì có sân bóng rổ này, sân trượt skate, trượt patin. Và trong kia thì là cái đồi trong chóng. Cam sẽ làm gì trong đồi trong chóng kia? Nghỉ hè thì có các bạn vào chơi, xong anh chị vào chơi, Cam dẫn mọi người qua đây ha. Vừa thì cũng đẹp với nắng một tí. Con dẫn hay là bố dẫn? Con dẫn chứ. Bố nghĩ là nếu mà mình đi tầm chiều hoàng hôn nó sẽ đẹp hơn đấy. Với cả nó đỡ nắng hơn, tầm khoảng 1 tiếng nữa thì nó sẽ đỡ nắng. Bố nghĩ đây sẽ là một cái công viên cố định ấy Cam, chứ không phải là người ta làm theo đợt đâu, mà lúc nào nó cũng sẽ có trong chóng ở đây. Đó, view đằng kia thì là view cầu Ba Son. Xong rồi rất nhiều trong chóng. Trông cũng đẹp nhở, cũng thích phết đấy. Đây mà chiều hoàng hôn ấy thì sẽ rất là đẹp ấy. Cái màu trắng này, có một cái màu trắng ở đây. Cam nhở? Đâu một tím đâu. Em chúng tôi đi tắm nắng đã xong. Cam tắm nắng chưa? Ôi. Mồ hôi ướt hết tóc. Ơi nhờ. Có xong nhở? Thì đang thấy vừa là cái tay ấy của. Cái tay, cái phần vẩy là cái đuôi đúng không? Có một điều mà mình suy ra được từ chính bản thân, đó chính là ở độ tuổi ngoài 20, mình thường coi trọng cái sự mở rộng, hướng ra bên ngoài và tự hào khi mà quen biết rộng này, tìm cơ hội để khẳng định bản thân. Nhưng mà hiện tại thì mình đã ngoài 30, mình ưu tiên cho chất lượng, chiều sâu và sự bền vững. Mình nhận ra là không cần phải chạy theo số lượng đâu. Cái mà mình đã từng tự hào, và chỉ cần một vài những cái mối quan hệ đáng tin này, có chiều sâu, thấu hiểu mình mới mang lại những cái giá trị lâu dài và hạnh phúc. Với mình thì sẽ có những nguyên tắc để nuôi dưỡng các mối quan hệ chất lượng. Thứ nhất, để gắn bó lâu dài thì mình sẽ chọn những người có cùng giá trị, chứ không chỉ có cùng sở thích, sẵn sàng đồng hành cùng mình lúc khó khăn, chứ không phải chỉ khi vui vẻ. Điều thứ hai, đấy là bên nhau bằng sự hiện diện đúng lúc, chứ không cần phải lúc nào cũng ồn ào. Điều thứ ba là chấp nhận buông bỏ những mối quan hệ gượng ép, duy trì chỉ vì một thói quen nào đó, chứ không phải vì có sự kết nối thực sự. Nói chung là ít mà chất mọi người ạ. Hiện tại thì mình rất là may mắn khi có những người bạn như thế, hoặc chính gia đình nhỏ của riêng mình là nơi mà mình nhận ra được cái giá trị lâu dài và mang lại hạnh phúc thật sự. Thật ra thì chẳng cái nào hơn cái nào hết đâu, và việc thay đổi quan điểm sống tùy thuộc vào từng thời điểm cũng không phải là một cái sự mất mát gì cả. Mình nghĩ đơn giản đó là dấu hiệu của sự trưởng thành, và thời gian thì đã giúp mình nhận ra rõ được điều mà mình cần mà thôi. Có một chiếc cốc được gọi là chiếc cốc tình yêu. Bất kỳ những loại nước gì mà cho vào chiếc cốc đấy đều trở nên ngon hơn. Từ nước lọc,
sữa, nước cam. Đó. Ai sở hữu chiếc cốc tình yêu thì là người có được tình yêu rất to lớn. Ok, như vậy là mình vừa mới tới cây xong thì bây giờ là mình đi tắm rửa này, xong rồi ngồi học bài với cam, xong rồi xem phim với mẹ nhau những thứ thì là kết thúc buổi tối thôi. Cảm ơn mọi người rất là nhiều vì hôm nay đã đồng hành với mình cả một ngày. Mình nghĩ rằng là cũng từ sáng sớm đấy đến bây giờ thì cũng đã là 8-9 giờ tối rồi. Thì cảm ơn mọi người rất là nhiều nhé. Và nếu như là mọi người đã xem đến đây rồi thì mọi người hãy thả cho mình một biểu tượng ly cà phê đi ở bên dưới phần comment để cho mình biết rằng là các bạn đã xem đến đoạn vlog này. Và nếu như là ở những vlog sau mọi người có những gợi ý gì về những chủ đề gì thì mọi người cũng comment ở bên dưới để cho mình biết nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều vì đã xem hết video này. Nếu mọi người thích thì like, subscribe, click vào cái chuông và tiếp tục ủng hộ cho gia đình Cam Cam nhé. Được mọi người, bye bye.